Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn sau 2 năm rưỡi chung sống mà không tổ chức lễ cưới. Người phụ nữ đã tiết lộ nỗi cay đắng trong cuộc hôn nhân của mình. Thông cáo cho biết Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh quen nhau qua công việc và do yêu cầu công việc nên họ ít có thời gian ở bên nhau. Vì vậy, họ chọn cách giữ mối quan hệ bạn bè và cùng nhau nuôi dạy con cái. Tin tức này đã gây sốc cho cư dân mạng. Trong ký ức của mọi người, cả việc kết hôn và ly hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều diễn ra đột ngột. Họ bất ngờ tuyên bố kết hôn vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, cũng là ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh. Thông báo đột ngột và gây chú ý này khiến nhiều người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh khó chấp nhận. Ly hôn chỉ sau 2 năm rưỡi chung sống, mọi người chỉ có thể chúc Triệu Lệ Dĩnh hạnh phúc. Phùng Thiệu Phong đã đăng tải lời chúc phúc, nói rằng họ đã có một mối quan hệ tốt đẹp trước đây và sẽ có một tương lai tốt đẹp cùng nhau, và rằng việc mỉm cười và chúc nhau những điều tốt đẹp là cách ly hôn trang trọng nhất. Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai không lâu sau khi kết hôn với Phùng Thiệu Phong và hiện tại con của họ đã khá lớn. Tuy nhiên, điều đáng tiếc là dù đã đăng ký kết hôn, công khai mối quan hệ và Triệu Lệ Dĩnh mang thai rồi sinh con, họ vẫn chưa tổ chức lễ cưới. Đây là điều đáng tiếc suốt đời đối với cả hai, cái gì bắt đầu nhanh chóng thường kết thúc cũng nhanh chóng. Mặc dù tin tức ly hôn của họ đến đột ngột nhưng cư dân mạng cảm thấy ngày này sớm muộn gì cũng đến. Trước đó, một nguồn tin thân cận tiết lộ Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã ly hôn, chỉ nhắc đến Tiểu Triệu, biệt danh của Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù có rất nhiều người mang họ Triệu trong giới giải trí, Triệu Lệ Dĩnh là nghi phạm hàng đầu. Cuộc sống hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh luôn rất kín đáo. Cô hầu như không bao giờ thể hiện tình cảm trên Weibo, cũng không đăng tải những bài viết dài bàn về hôn nhân của mình. Ngay cả vào ngày sinh nhật, họ cũng chỉ đăng những lời chúc sinh nhật đơn giản. Khi Triệu Lệ Dĩnh tham gia Nhà hàng Trung Hoa, chương trình truyền hình thực tế đầu tiên cô xuất hiện sau khi sinh con, cô ấy trông có vẻ không vui và cực kỳ nhạy cảm, khóc nhiều lần trên chương trình. Hạnh phúc trong hôn nhân có thể được phản ánh qua hành vi hàng ngày của một người. Sau khi kết hôn và có con, Triệu Lệ Dĩnh dường như đánh mất chính mình, ánh mắt cô mất đi vẻ lấp lánh. Thậm chí còn có tin đồn về bạo lực gia đình từ phía Phùng Thiệu Phong, dẫn đến chứng trầm cảm sau sinh. Tuy nhiên, một cuộc hôn nhân thất bại cũng có thể dẫn đến sự trưởng thành. Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh dường như ngày càng độc lập. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây, cô ấy nói rằng tình yêu là con đường hai chiều và người ta phải điều chỉnh suy nghĩ của mình trước khi bước tiếp, tránh phụ thuộc quá mức vào bạn đời và đón nhận sự độc lập. Có lẽ những thất vọng tích lũy trong cuộc hôn nhân đã biến Triệu Lệ Dĩnh thành một nữ doanh nhân sáng suốt và độc lập. Điều này thật tốt. Cô ấy có thể làm những gì mình muốn, hiểu được tầm quan trọng của việc yêu thương bản thân hơn là mong đợi người khác yêu thương mình. Con người thay đổi, và Triệu Lệ Dĩnh dường như đang ở trong trạng thái tốt. Cuối năm ngoái, nhóm của cô ấy đã thay đổi stylist. Trước đây, một số người chỉ trích phong cách của cô ấy là lỗi thời, nhưng sau khi thay đổi, cô ấy ngày càng xinh đẹp hơn. Hôn nhân là chuyện giữa hai người, vì không thể ở bên nhau, tốt nhất là nên chia tay trong hòa bình. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong trong 2 năm qua tương đối êm đẹp. Ít nhất trong mắt mọi người, họ là một cặp đôi đẹp. Giờ đây, khi cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc, người ta hy vọng rằng họ có thể thực sự gánh vác trách nhiệm làm cha mẹ và mang đến cho con mình một tuổi thơ tuyệt vời. Vào ngày sinh nhật của con trai, bố mẹ cậu bé, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau cắt bánh nhưng cố tình giữ khoảng cách. Nụ cười của đứa trẻ còn ngọt ngào hơn cả chiếc bánh, cho thấy sự thấu hiểu ngầm giữa hai bậc cha mẹ đã ly hôn. Khi đứa trẻ thổi nến, khuôn mặt nhỏ nhắn của nó ửng hồng. Mặc dù Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đứng cách xa nhau, họ ngầm bảo vệ chiếc bánh và con trai mình. 5 năm sau khi ly hôn, họ đã giấu kín cảm xúc của mình, sử dụng một lịch trình tỉ mỉ để bảo vệ nụ cười của con trai, nghĩ đến việc nhìn thấy con nhảy cẫng lên vì hạnh phúc. Mọi sự kiềm chế của người lớn đều đáng giá. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại cùng nhau chụp ảnh sinh nhật cho con trai Siang Siang. Trong ảnh, đứa trẻ ngồi trên một chiếc ghế nhỏ với chiếc bánh lớn trước mặt, nến đã được thắp sáng, đôi mắt nheo lại vì cười, vỗ tay nhiệt tình. Cảnh tượng thật ấm lòng. Tuy nhiên, bố mẹ cậu bé lại đứng cách xa nhau. Phùng Thiệu Phong quỳ xuống đưa quà cho con trai, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đứng đó mỉm cười và vỗ tay, không tiến lại gần hay ôm con, chỉ lặng lẽ quan sát. Đứa trẻ gần 7 tuổi, ngay cả sau khi bố mẹ ly hôn, nó vẫn không thiếu tình yêu thương. Nhưng mỗi lần nhìn thấy họ ở bên nhau mà vẫn giữ khoảng cách, tôi cảm nhận được bố mẹ ly hôn phải che giấu cảm xúc của mình sâu sắc như thế nào để đứa trẻ không nhận thấy điều gì bất thường. Phùng Thiệu Phong mặc áo phông đen và tóc hơi rối, quỳ xuống đưa quà cho con trai, động tác của anh vô cùng nhẹ nhàng. Triệu Lệ Dĩnh mặc áo nỉ và tóc buộc hờ hững, nở một nụ cười nhạt, ánh mắt dán chặt vào đứa trẻ. Họ không trao đổi ánh mắt hay nói nhiều. Sau khi cắt bánh và hát chúc mừng, họ đi về hai hướng khác nhau, như thể đang thực hiện một thỏa thuận đã được sắp đặt từ trước. Khung cảnh thực sự khá náo nhiệt, với sự hiện diện của người thân và bạn bè. Khi đứa trẻ thổi nến, mọi người reo hò cổ vũ,
khuôn mặt nhỏ nhắn của nó ửng hồng, nhảy cẫng lên vì vui sướng. Phùng Thiệu Phong đỡ con trai, trong khi Triệu Lệ Dĩnh giúp giữ vững đĩa bánh ở phía bên kia. Sự phối hợp của họ rất ăn ý, nhưng họ không hề đứng gần nhau. Họ từng đóng vai một cặp đôi yêu thương nhau trong bộ phim Mộng Lan, nhưng ngoài đời họ lại là những người xa lạ thân thiết nhất. Nhưng vì con của họ đã nuốt trọn mọi sự ngượng ngùng, không hề để lộ điều đó ra bên ngoài. Cư dân mạng đã có rất nhiều ý kiến sau khi xem những bức ảnh. Một số người bình luận rằng nụ cười của đứa trẻ rất ngọt ngào, nhưng người lớn lại đứng cách xa như vậy, bày tỏ cả sự cảm thông và ngưỡng mộ đối với cách nuôi dạy con có trách nhiệm của cặp đôi. Những người khác nhận thấy khoảng cách rõ ràng, nhưng nói rằng đó đã là một điều may mắn khi đứa trẻ có thể đón sinh nhật cùng cả bố và mẹ. Một người mẹ đã ly hôn bình luận rằng cô và chồng cũ cũng ở trong tình cảnh tương tự, mỉm cười bên ngoài nhưng đau lòng bên trong, nhưng nhìn thấy con mình hạnh phúc thì mọi thứ đều đáng giá. Nhiều người bình luận rằng việc bố mẹ ở bên nhau rất tốt cho con cái, nụ cười của con là tất cả những gì quan trọng. Hơn nữa, họ đã nuôi dạy con theo cách hợp tác này trong nhiều năm kể từ khi ly hôn. Lịch trình của họ được lên kế hoạch tỉ mỉ, ai đưa đón con, ai chơi với con vào những ngày nào, tất cả đều được xác nhận trong nhóm chat. Vào ngày đăng ký nhập học, họ cùng nhau đến trường để giúp con chuẩn bị cặp sách và đóng học phí. Khi con ốm, Phùng Thiệu Phong đưa con đến bệnh viện làm thủ tục, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đợi bên ngoài bằng xe để đón con về. Họ đã chi tiêu đủ tiền, dành đủ thời gian cho nhau và tự mình gánh vác mọi lo lắng. Đứa trẻ chỉ biết rằng dù bố mẹ không sống cùng nhau, họ vẫn cùng nhau cắt bánh và trao đổi quà vào ngày sinh nhật của con. Tình yêu thương vẫn không hề phai nhạt. Nhờ cách nuôi dạy như vậy, giờ đây con rất vui vẻ, học lực ổn định, và giáo viên nói rằng con rất hoạt bát và hướng ngoại. Rốt cuộc, nếu vào ngày sinh nhật của bố mẹ mà xảy ra mâu thuẫn, đứa trẻ sẽ rất buồn. Giờ đây, dù bố mẹ đứng cách xa, đứa trẻ vẫn cười hạnh phúc như vậy, thật tuyệt vời phải không? Ngoài ra, nhiều người nổi tiếng ly hôn và có con, nhưng cặp đôi này thực sự đặt hạnh phúc của con cái lên hàng đầu. Việc thỉnh thoảng điều chỉnh lịch trình là chuyện bình thường, nhu cầu của con luôn được ưu tiên. Nghĩ đến việc con trai lớn lên trông rất đẹp trai, mắt giống mẹ, miệng giống bố, nhìn con cười như vậy khiến mọi thứ đều đáng giá, bất kể người lớn có che giấu cảm xúc của mình đến đâu. Đó là lý do tại sao nhiều gia đình ly hôn lại như vậy, bề ngoài thì hợp tác nhưng bên trong lại tự xử lý cảm xúc của mình, chỉ để giảm thiểu nỗi đau cho con cái. Khi trẻ còn nhỏ, chúng không hiểu được sự phức tạp của người lớn, chúng chỉ biết rằng bố mẹ ở bên cạnh, cùng chúng đón sinh nhật, thế là đủ để chúng hạnh phúc. 4 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục tung ra những thông tin mới, làm nổi bật sự khác biệt lớn trong con đường sự nghiệp của họ. Chỉ với 3 phút xuất hiện ngắn ngủi của Triệu Lệ Dĩnh trong Tiêu Dao, cô đã tạo nên một chủ đề thịnh hành. Màn trình diễn bùng nổ của cô trong vai một nàng tiên phản diện đã khiến khán giả vô cùng thích thú. Vai chính của cô trong bộ phim truyền hình được mong chờ, Small Town Big Event, đã tạo ra tiếng vang lớn ngay cả trước khi phát hành, với dàn diễn viên hùng hậu và tác phẩm được xuất bản sau khi Chu Doen Doen qua đời, tạo nên sự mong đợi trên toàn quốc. Bộ phim truyền hình mới của Phùng Thiệu Phong, We Lie in Nán Trinh, đóng cùng Trang Di Phân, kể về câu chuyện chuộc tội xuyên thời gian. 4 năm sau khi ly hôn, con đường sự nghiệp của họ hoàn toàn khác biệt. Thật đáng ngạc nhiên là ngay cả 4 năm sau khi ly hôn, đến cuối năm 2025, tên của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang là chủ đề thịnh hành trên mạng xã hội. Những hoạt động gần đây của họ thực sự đáng kinh ngạc. Trước khi kết hôn, họ dường như ở cùng một giai đoạn phát triển, nhưng giờ đây khoảng cách giữa họ thật khó tưởng tượng. Ngành giải trí luôn trở nên sôi động vào cuối năm, hàng loạt các buổi dạ tiệc và lễ trao giải lộng lẫy đã được tổ chức với các nữ diễn viên như Mạnh Tử Di và Bạch Lư, đều sinh năm 1990, khoe sắc đẹp trên thảm đỏ. Các tạp chí và thương hiệu lớn cũng công bố người đại diện của mình, thực sự làm nổi bật sự rực rỡ của các ngôi sao trong ngành giải trí. Ví dụ, bộ ảnh bìa của Dương Mịch cho tạp chí Vogue, dù trang phục đơn giản, vẫn thể hiện tinh thần kiên định của cô. Con ngựa đứng bên cạnh càng làm nổi bật khí chất gan dạ và tự tin của cô trong năm ngựa. Suốt tháng 12, nhiều bộ phim truyền hình và điện ảnh đã được phát hành. Các bộ phim như Sao Avatar 3 sao và Sao khởi đầu của loài người sao, với sự tham gia của Trương Nhũ Vân, Mã Tứ Xuân, Thành Tiêu và Đường Yên, nằm trong số những tác phẩm được mong chờ nhất. Dĩ nhiên, bộ phim thu hút sự chú ý nhất là Sao Tiêu Dao Sao, với sự tham gia của Hầu Minh Hao và Đàm Tùng Vận. Yếu tố gây chú ý nhất trong bộ phim này không phải là hai diễn viên chính, Hầu Minh Hao và Đàm Tùng Vận, mà là Triệu Lệ Dĩnh, người chỉ xuất hiện vài phút. Đến nửa cuối năm 2025, Triệu Lệ Dĩnh hầu như không xuất hiện trước công chúng và không đóng phim mới nào, ngoại trừ các sự kiện quảng bá thương hiệu bắt buộc hoặc các buổi phát trực tiếp. Cô hiếm khi xuất hiện trước công chúng, vì vậy mọi người đặc biệt nhớ Triệu Lệ Dĩnh, người đã mang đến những màn trình diễn xuất sắc trên màn ảnh. Vì thế, khi trailer của Tiêu Dao được phát hành, hình ảnh quen thuộc trong cảnh quay ngay lập tức giống Triệu Lệ Dĩnh và các chủ đề liên quan ngay lập tức đứng đầu các tìm kiếm thịnh hành.
Điều này cho thấy rõ sự nhớ nhung của mọi người dành cho Triệu Lệ Dĩnh sâu sắc đến mức nào. Khi bộ phim ra mắt, sự xuất hiện của Triệu Lệ Dĩnh đã lấp đầy màn ảnh bằng những suy nghĩ và cảm xúc của người hâm mộ và khán giả. Vài phút xuất hiện trên màn ảnh của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành điểm nhấn hấp dẫn nhất trong những tập đầu tiên. Ngay cả sự xuất hiện chỉ 3 phút của cô ấy cũng được ca ngợi là một vai khách mời vô cùng hiệu quả. Vì vai diễn tiên nữ phản diện trong phim, bề ngoài cô ấy dường như không biểu lộ cảm xúc. Tuy nhiên, khi nữ chính không đồng ý với cô ấy, ánh mắt cô ấy lập tức thay đổi. Chỉ với một cử chỉ nhẹ nhàng, cô ấy đã toát lên một khí chất quyền lực và áp bức. Màn trình diễn tưởng chừng như không cần nỗ lực này đã phô diễn trọn vẹn kỹ năng diễn xuất sâu sắc của Triệu Lệ Dĩnh. Đoạn clip này đã lan truyền chóng mặt trên các nền tảng video ngắn, khiến người xem vô cùng thích thú. Nhiều cư dân mạng đã khen ngợi cô ấy, nói rằng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh quả thực rất xuất sắc và họ vẫn rất yêu mến cô ấy.